quá luôn các bạn ơi. Xong rồi đó các bạn ơi, thật quá trời nước luôn các bạn ơi. 93 mới luôn nha các bạn. Sao còn mấy cáo luôn nè. Rồi chào các bạn đến với kênh của mình nha. Hôm nay mình quay chiếc Kubota DC93 nha các bạn. Nếu các bạn thấy hay thì hãy like, share kênh của mình, ủng hộ kênh mình nha các bạn. Đi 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 đi. Cúc xanh làm sao? Rồi mình chào tất cả các bạn nha. Hôm nay mình xem 93 cắt cái cắt này sát cục vườn nha các bạn. Đó, bên đây thêm chiếc 70 vượt mẫu cắt chung nè các bạn ơi. Đó, đang vượt mẫu nha. Đó. Đây, chiếc này đang cắt loại ba mới luôn các bạn ơi. Ở đây là hợp sức giữa 93 với 70 nha các bạn. Bên kia một chiếc 70 nữa các bạn. Đất ở đây lúng nước, có nước nha các bạn. Xịn quá trời xịn luôn. Phía xa xa trên kia là một chiếc 70 thá nha các bạn, 70 Plus nha các bạn. Quá trời luôn các bạn ơi. Cái này là miếng đất lùng nha các bạn. Lúa nó còn xanh nữa nè. Còn đây là chiếc 70 nãy mình đã giới thiệu các bạn, đang chạy từ trên xuống các bạn. 93 là mới chát luôn nè. Chát luôn các bạn ơi.
bạn ơi. Mình đang quay ở đây á là đồng Thanh Giang nha các bạn. Đồng trước chùa Thanh Gia nè. Quá nhanh, quá mạnh luôn các bạn ơi. Đất nước mà xình nhão nhão này nó chạy quá nhanh luôn các bạn. Bây giờ ở đây là máy nó sẽ đang tải lúa nha các bạn. Ồ, đất sình có cá lóc luôn, cá chơi luôn các bạn. Trước kia bắt 9 từng con kìa. Hay là cá gì mới nhỏ chạy quá thì chạy luôn. Bắt đầu đây là sẽ bắt đầu là tải lúa qua máy kéo nha các bạn. Kia đây là chiếc 70 Thái nha các bạn, đang chạy xuống nè. Rồi bắt đầu chiếc 93 sẽ bắt đầu tiếp tục cắt nha các bạn.